Hello anh em, hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em một cái deck để leo cúp mà trong tầm từ 3.500 cho đến 5.000 rất tốt. Đây là cái lịch sử mà cái hôm trước mình đã up lên cái trang Facebook của mình là coi như trailer đây. Mình đã đánh 20 trận với deck này từ 4.600 leo lên 4.900 và chỉ thua có 3 trận thôi, có 2 trận hòa gì đấy. Đây mình sẽ chỉ cho cái cách anh em cái cách mà mình đánh cái deck này. Khởi đầu thì có thể thăm dò bằng con Hawk với cả Ice Spirit. Nói chung thì các bạn có thể thăm dò được. Thay vì những cái deck Hawk như lần trước mình nói thì không nên thăm dò lúc đầu. Nhưng deck này thì có con Princess. Cái nhiệm vụ con Princess này là nó rất là hay ở chỗ là nó có thể thủ mà nó... Ví dụ như là bạn dùng Fireball nhé, bạn ném vào 33 thì có phải là bạn mất 4 Ellie cho bàn 33 mà nếu trước đó bạn đã dùng Hawk rồi thì có phải bạn lỗ Ellie không? Nhưng với con Princess này thì bạn thủ 33 xong rồi bạn vẫn còn một con Princess đó và đối thủ vẫn sẽ phải đối phó với con Princess của bạn nhiều hay ít. Đấy là cái hay, đó là cái con Princess nó hay ở chỗ là nó giúp bạn cân bằng cái Ellie của bạn. Đó, bây giờ mình sẽ tập trung tiếp vào cái trận đấu này. Vừa rồi thì đối thủ thả con Jaren không có tác dụng gì cả. Đối với Elite thì các bạn nên giữ lại cái con Knight hoặc là con Goblin Gang. Goblin Gang dễ bị giáp quá. Nên là nên giữ lại cái con Knight thì sẽ thủ Elite rất là dễ thôi. Đây đối thủ thả rất là lỗi. Còn Minion thì mình sẽ không phải làm việc với con Minion này nữa, cho trụ nó bắn thôi. Đó. Nhận thấy bên trụ bên phải thì đã mất khá nhiều máu rồi, là mình fireball cái con Executioner với cả trụ luôn. Thì đối thủ nhét ngay con Giant vào và dùng Glock để định dùng Executioner, nhưng mà rất là dở, bởi vì con Executioner mình đã bắt nó chết rồi. Với Giant thì mình thường là sẽ kéo ngược lại thay vì kéo vào trụ kinh, bởi vì nếu kéo vào trụ kinh thì các bạn vẫn phải nhận là 2 hit của con Giant, cũng không tốt lắm. Ở đây mình biết là họ có Elite nhưng mà nên là mình dồn thêm cả con Gang với cả Ice Spirit vào. Tuy nhiên thì không được hiệu quả cho lắm. Ở đây mình thấy họ dùng Lock rất là khó hiểu. Thì nói chung là các bạn có thể thấy là cái deck này không những là thủ Giant tốt mà còn thủ Golem tốt nữa. Mà lát nữa các bạn sẽ thấy là những cái hai trận Golem deck này thủ tốt như thế nào. Đương nhiên là áp dụng với các đối thủ tầm cúp này thôi. Họ đánh không có kinh nghiệm nhiều mấy. Chứ cái deck này mà mình cầm lên đánh tầm 5.800 đến cả 6.000 thì là khó có cửa. Đó. Thủ Elite rất là ngọt, không có vấn đề gì cả. Bây giờ mình chỉ cần đúng một cái gõ của Hon Hawk là thắng rồi. Trận đầu tiên thôi, nó là trận tương đối đơn giản. Mình lấy ví dụ cụ thể để mình vừa nói cái công dụng của mấy cái lá bài này trước. Sau đó là mình sẽ tập trung vào những cái replay tiêu biểu hơn. Tiếp theo đi, ở trận này là đối thủ nó có cả một con PK nhé, là nó đã thủ tốt Hawk rồi, là với cả một con gì đấy nữa quên mất rồi. Đây khởi đầu là thăm dò thôi, thăm dò bằng Hawk và Ice Spirit. Mình sẽ không giáp. Cái chỗ này con Princess nó thể hiện được cái hay của nó, đó là thay vì bạn giáp mà bạn mất 2 Ellie, bạn có thể dùng Princess và bạn thủ hết tất cả những cái con mà đối thủ vừa mới thủ con Hawk của bạn. Và con Princess vẫn còn nhăn răng. Và đối thủ vẫn phải dùng Ellie để giết con Princess. Dù ít hay nhiều. Vì nếu không giết con Princess này thì các bạn thấy là nó có thể làm rất nhiều sát thương cho cái trụ. Ở đây thấy họ định dồn combo rất là lớn ở bên trái thì mình nhảy cho quân cho Hawk sang phía bên phải, nhưng mà lúc đó là mình chưa biết họ có PK. Họ có PK rồi thì bây giờ mình nhớ có PK rồi.
thả họ kéo lốc vào để giết con Princess và Knight thì cũng ok thôi, cũng không phải là dở nhưng không phải là hay lắm. Bây giờ thì mình sẽ thả cái con Goblin này để gây áp lực thôi. Họ buộc phải lấy minion ra để thủ. Như thế là ok rồi, coi như 3 Eli đổi 3 Eli là mình có thêm một ít sát thương vào trụ bên trái. Ở đây thì mặc dù là mình biết là họ có PK nhưng mà mình vẫn phải đánh con Hawk vào, bởi vì nếu không đánh vào thì họ sẽ dồn combo rất là lớn phía bên trái. Mình phải ép họ chia Eli của con trai ra. Đó. Bây giờ mình nhận một hit, mình phải nhận 2 hit và mình kéo ngược cái con trai lại thì là cũng tạm được rồi. Mình vẫn có lợi thế về máu trụ hiện giờ. Khi mà họ cứ đánh phía bên trái thì mình tiếp tục phải gây áp lực sang phía bên phải, luôn luôn là như vậy. Đấy, con Princess rất hay ở chỗ là nó lại thủ đàn minions mà bạn lại có con Princess tiếp theo. Cái deck này quay nhanh, thủ rất là tốt. Ở đây thì có thể dùng lốc nhưng mà mình lại dùng Fireball cho chắc, nhưng mà mình nghĩ là quả đấy nên sử dụng lốc tốt hơn. Bây giờ thì họ dùng lốc cho cái con Hawk này cũng được. Họ giữ cho nó không vào trụ được, bởi vì trụ của họ hơn mình hơn trụ mình, hơn Hawk của mình một level. Vì thế nên là con Hawk mình không gõ được. Chứ còn nếu trụ 11 là gõ được phát rồi. Ở đây thì như kịch bản lúc nãy mình sẽ sử dụng Gen và dùng con Nai để thủ. Cái con Nai này có nhiệm vụ là chắn cho con Gen để nó cắn con Giant hoặc con tanh nào đấy, vì chắn các con mà tanh thì thường, nhưng con Golem, con Giant này thường có một cái bảo kê là cái con gây sát thương tỏa, nhưng trong trường hợp này là con Executioner và trong trường hợp của Golem đó là Baby Dragon. Thì luôn luôn có con Nai, thì con Nai nó sẽ cản cái sát thương nó tỏa và giữ an toàn cho con Gen cắn Giant rất là đau. Ở lúc nãy thì mình biết là họ có PK, mình phải ném Fireball để cho con PK nó bật ra và mình chém được một hit là mình ăn rồi. Đó là trận thứ 2. Bây giờ đến trận thứ 3 thì có cái trận Graveyard này cũng được, nhưng mà mình muốn chỉ cho anh em cái trận Graveyard ở trên sau. Bây giờ mình xem thủ Golem với deck này nhé. Deck này thủ Golem rất là ngọt. Tuy nhiên với những đối thủ cứng tay thì mình cũng không dám nói trước, nhưng mà đánh ở tầm này thì đối thủ nó không được kinh nghiệm lắm. Ví dụ họ đặt bình phát thì mình sẽ combo ngay Hawk với cả Knight, và mình sẽ chờ con Nightwish này chết trước thì mình mới giáp, bởi vì nếu giáp trước thì cũng chả có ý nghĩa gì, cũng còn đống rơi. Giáp sau đó thì mình ăn được một nửa cái trụ này rồi, rất là ok. Mình sẽ dùng Fireball để ném vào cái bình Eli, và mình sẽ không thủ con Mega, vì hiện giờ sau khi ném vào bình Eli thì bạn hùn một chút Eli. Nhưng mà trong trường hợp này thì do cái lần công Hawk quá tốt nên là mình vẫn có dương rất nhiều Eli so với họ. Còn con Mega đấy trong nhiều lúc là nếu mà chỉ là một hit thôi, bạn không cần thiết phải thủ. Ở đây họ đã dùng kéo nhưng mà kéo rất là lỗi. Các bạn thấy đây, nghĩa là dùng con Nai như lúc nãy. Mình dùng con Nai để chắn cho con Baby và cho đàn Gang cắn con Golem rất là nhanh. Bây giờ họ sẽ phải dùng Skeleton để thủ con Princess của mình, thì mình sẽ giáp luôn, ép họ phải ra một quân nữa, bởi vì cái deck Golem nó sẽ có rất nhiều con nên bắt buộc họ phải dùng con Baby để thủ. Mình sẽ kéo con Baby này sang phía lên bên phải, phía đường bên phải, để mình cùng con Knight này công Hawk luôn. Như vậy là vừa thủ và vừa công được, một công đôi việc. Mặc dù là đối thủ có một cái lốc để thủ rất là khó chịu, nhưng mà cứ dần dần thôi, cứ dần dần rồi mình sẽ cắn một phát một cái trụ một lần là thành công rồi. Ở đây Princess tiếp tục chứng minh hiệu quả của nó ở việc thủ rất là
rất là an toàn, đứng ở vị trí an toàn. Bình Eli thì mình sẽ viable luôn, không cho đối thủ gia tăng Eli, khoảng cách với Eli. Ở đây thì họ phải thủ cái con princess bên trái, nhưng mà mình không cho họ thủ con princess bên trái, kéo hết vào phía bên phải. Họ ép phải dùng con baby ra phía bên trái đó. Như vậy thì họ không hỗ trợ con baby sang phía con golem bên phải được. Và mà mình chỉ cần thủ vừa phải cái trụ bên trái thôi, bởi vì họ đang tấn công vào phía bên phải mà, nên là mình không không việc gì mà phải thủ nhiều về phía bên trái cả. 3 con princess luôn, họ không thể nào xử lý được, họ không có lock. Cái deck golem này không có lock, rất là khó xử lý princess. Đó, chỉ cần con nai thôi, giữ tất cả những cái quân đối thủ lại để cho princess bắn hoặc là cho gang cắn, rất là khó chịu luôn. Đấy, mình lại công giant vào thôi, là công hawk vào. Nên đến bây giờ thì họ đã sử dụng lốc rồi, họ sử dụng lốc để công, họ không nào thể thủ được cả. Tiếp theo nó là cái trận Graveyard này. Deck Graveyard này là deck gọi là deck meta của hồi trước. Nói chung là bây giờ thì người ta không chơi deck này mấy, nhưng mà deck Graveyard này lúc nào cũng là counter chặt deck Hawk luôn. Hawk là gặp deck Graveyard này cực kỳ sợ. Họ đã kéo rất là lỗi, bởi vì kéo như vậy thì Hawk không đập được, bởi vì có 2 con skeleton lên này, nó cắn chết con Hawk trước rồi. Ở đây thì họ Graveyard tương đối là vội vàng và dùng poison. Họ chơi vội như này thì họ sẽ hụt Eli. Với những người chơi Graveyard không kinh nghiệm thì họ sẽ bị hụt Eli rất là nhiều, khi mà chưa biết đối thủ có cái gì mà đã công mạnh mẽ như vậy lúc đầu. Ở đây mình không định dùng con Hawk luôn, bởi vì mình chờ con Princess xem họ thủ cái gì đã. Bởi vì giả như là ví dụ thôi nhé, họ dùng PK thủ con Princess, có phải là mình cho con Hawk vào là chết cả 2 con không? Đấy, lúc nào cũng phải, nhiều khi là phải chờ một tí cho Princess xem là họ thủ cái gì. Nếu mà bạn muốn công lên đấy nhé, đường đấy thì bạn chờ một chút. Như trường hợp đấy là họ thả bowler phát, nếu mà mình thả Hawk bên lúc đấy là mình thiệt. Thế là mình nhảy sang Hawk sang phía bên trái luôn, thì ăn được 1 hay 2 hit gì đấy thôi, không sao. Đây thì mình bất đắc dĩ là dùng cái con Hawk để thủ con Ewis, bởi vì con Ewis bắn 2 phát vào trụ rất là đau, mà mình không muốn mất máu nhiều với cả deck Graveyard này. Mình phải chắn hết tất cả những cái sát thương về phía cái trụ bên phải này. Trong khi đó thì bên trái họ không thủ bên trái, họ rất là lóng ngóng, và họ không, bởi vì là tại sao cái deck Hawk này nó có Princess nên là nó rất là phân tán lực lượng của đối thủ được. Princess lúc nào cũng cho vào phía bên lên ngược lại, họ ép phải thủ con Princess và họ không thể nào công được. Ở đây thì mình kéo con Nai để cho nó không tanh được cho Graveyard nữa. Đấy cũng là một kiểu để thủ Graveyard cũng rất là hay. Các bạn có thể để ý cái điều đấy, kéo con tanh ngược lại để cho trụ của mình bắn vào Graveyard cùng với cả con hỗ trợ của mình là rất ok rồi. Ở đây mình biết là họ lại chuẩn bị là tấn công ở phía bên trái, họ dồn phía bên trái nhiều thì mình sẽ lại tấn công phía bên phải. Luôn luôn là phải có những cái sự phân tán Eli của đối thủ, bởi vì nếu mà bạn để cho Graveyard dồn combo thì bạn rất là khó thở. Đó, như các bạn thấy là họ thả combo phía bên trái thì họ lại không đép ở phía bên phải nữa, như thế là mình đã ăn được game này, trong khi là deck của họ là counter của mình chặt luôn. Đó, tiếp theo là sẽ đến một cái trận Giant Balloon này cũng hay. Thì nhiều bạn là nghĩ là cái deck này thì trông thế thì làm sao mà thủ được những cái con Balloon đằng sau con tanh. Thì mình đồng ý, đấy là deck Lava.
Lava Balloon thì deck này rất là khó có cửa thắng được. Vẫn có thể đánh được nhưng mà hơi bị khó có cửa thắng Lava Balloon. Nhưng mà đối với ví dụ như deck Giant Balloon này mình sẽ chỉ cho các bạn là cách mà mình thủ con Giant này như nào. Giant Balloon. Lúc đầu thì họ đặt bình cho mình chưa biết là họ chơi cái gì cả. Đối với cái tầm cúp này thì đoán hay không đấy thì cũng khó đoán lắm. Vì deck của họ rất là đa dạng. Đến họ thả Giant Balloon đây thì mình cũng tương đối hoảng rồi, bởi vì mình không có cái gì để thủ con Balloon cả. Mình đành phải dùng Ice Spirit và Lốc để kéo lại thôi. Và ở đây thì mình đã thả con Princess là lỗi là nó rất là gần. Mình tưởng giáp là nó sẽ không trúng trụ nhưng nó vẫn trúng trụ. Rất là đau. Và thậm chí con Princess là lại bị cái bom nổ chết nữa, là mình rất là thiệt Ellie. Vì thế nên là vừa rồi mình không thủ đàn gang nữa. Vì nếu thủ nữa thì mình sẽ không thể nào thắng được. Như các bạn thấy ở trên là mình đã bị hụt Ellie rồi. Nữa là mình thủ cái đợt gang đấy là mình càng hụt nữa. Khi đội đặt bình thì nói chung thì nên combo Knight với cả Hawk vào. Kể cả chưa biết họ có gì thì khi đặt bình thì phải gây áp lực như vậy. Ở đây là mình ăn được nửa trụ bên phải là rất là ok rồi. Trụ bên trái thì mình không hy vọng nhiều, bởi vì Giant Balloon khó mà là thủ được, nhưng mà nó không chạm được vào thành. Đấy, họ thủ thả cái con Princess rất lỗi, họ thả về phía cái bình Ellie, mình đã ném được cả bình Ellie cả con Princess. Nói chung là với những đối thủ ở tầm cúp này thì rất là nhiều lỗi. Cũng vì vậy nên là mới thắng nó mới được, chứ còn họ mà chơi không lỗi thì họ đã không ở tầm cúp này, quân mạnh họ đã không ở tầm cúp này. Ở tầm cúp này là họ người chơi thiếu kinh nghiệm. Nhưng chúng ta chỉ cần chơi ít lỗi hơn họ là tốt hơn rồi. Ở đây thì họ quyết định dồn Giant Balloon vào phía trụ ít máu hơn, và như thế là một lựa chọn sai lầm. Là mình thì mình sẽ đánh vào phía bên phải, bởi vì cái trụ bên trái này đằng nào cũng đổ rồi. Mình sẽ không tấn công vào phía trụ bên trái như vậy. Điều này đã làm cho họ bị thiệt rất là nhiều, ở chỗ đó là đáng lẽ là họ đã ăn được cái trụ bên phải một cách dễ dàng, và trụ bên trái họ đánh bù giờ vì họ ăn được trước mình. Cho đến bây giờ họ đánh Giant vào đây thì mình công ngay lập tức con Hawk với cả đàn gang để họ ép họ phải thủ, và như vậy là họ không thả Balloon được. Không thả Balloon được thì bây giờ họ Hawk của mình họ cũng không thể nào thủ tốt được. Mình đã ăn được cái game này bằng cách đó. Rồi. Bây giờ sẽ là cái replay cuối cùng. Replay về cái deck một cái deck golem khác. Deck này thì mình đánh giá là khó chịu hơn cái deck golem kia. Deck golem kia thì đánh trên top mạnh hơn. Nhưng mà golem mà có elite thì là rất là counter Hawk. Ở đây họ đặt bình thì mình gây áp lực thôi, như mọi khi. Mặc dù là họ cũng dùng rất nhiều quân để thủ nhưng mà không được hiệu quả. Thậm chí là quân của mình cũng giết được quân phòng thủ của nó hết, nên coi như là Ellie vẫn còn cân bằng. Mình sẽ ném cái bình Ellie này như mọi khi. Nếu mà nhiều khi bạn không có combo hoặc là bạn muốn thủ trước thì bạn nên ném cái bình Ellie bằng Fireball. Đây thì khi mà golem ra thì mình sẽ sẵn sàng để thủ trước, bởi vì là đợt hot lúc nãy là mình công lúc mà họ có bình Ellie rồi, mình không thể nào mà công một đợt nữa, như thế là mình sẽ rất là hụt. Mình phải thủ trước đã. Còn nếu mà trong trường hợp mà còn đặt golem mà mình có hot, trong lúc đấy như mà nếu mình chưa có công một đợt hot như lúc đầu thì mình sẽ công hot khi mà họ đặt golem. Nhưng mà trong trường hợp mà mình đã công hot rồi như lúc nãy thì mình nên thủ trước đã, bởi vì mình vẫn đang thiệt một ít Ellie từ cái bình Ellie của họ và từ lần công hot trước. Đó, bây giờ thì mình biết là họ chuẩn bị quay lại cái bình Ellie, nhưng họ không đặt bình Ellie.
mình vẫn sẽ dùng combo Hawk với cả Goblin Gang và đã ăn cái trụ đấy cách dễ dàng. Vì trên tay của mình đã có giáp thay vì lần trước là mình không có giáp. Mình sẽ vẫn Fireball thôi. Đó, bây giờ thì mình sẽ cố gắng thủ đợt Golem này. Người chơi Golem kia nó dở ở chỗ nào bởi vì là họ dồn rất là nhiều combo chỉ về một phía thôi. Trong khi đó thì con Elite hoàn toàn là cái có con là một con có thể đánh sang phía bên phải ngược lại được. Nhưng mà họ đã chọn cách là dồn hết tất cả mọi thứ vào một bên và mình rất là dễ để thủ. Họ dồn thế thì dồn nữa thì mình vẫn rất là dễ thủ thôi. Ở đây thì họ dễ chết rồi, còn 16 giây không thể nào họ vào nữa. Đó, thì nếu bạn nào mà thích chơi deck golem kia thì các bạn phải để ý là bạn có elite, bạn có lợi thế con elite đấy là nó như hai con điên ấy. Nó chạy một mình một lên được thì các bạn phải tách ra chạy một mình một lên. Thì đi một lên rất dễ để thủ, rất dễ để thủ thôi. Ok. Đó là cái deck mới này mình muốn chia sẻ với các bạn. Deck là leo cho đến 5.000 mình nghĩ sẽ rất tốt và với quân này mình nghĩ là sẽ lên được max là 5.200. Cho anh em nào quan tâm. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và nếu mà thấy hay hãy chia sẻ và subscribe kênh của mình. Hẹn gặp lại anh em trong các video và stream lần sau. Bye bye.